Immunoglobulins, such as IgEs, growth factors, peptides, and bioactive carbohydrates. Và chính vì thế trên đây là một cái nguồn mà rất là nhiều kháng thể IgG, những yếu tố tăng trưởng các peptide cũng như là các carbon hydrate có hoạt tính sinh học. We source colostrum from the first 24 hours after birth. Và chúng tôi thì sẽ thu hoạch sữa non chỉ trong vòng có 24 giờ đầu sau khi mà bò mẹ sinh con thôi. And in this graph, this shows the immunoglobulin level of the colostrum over the first 48 hours. And you can see how it declines rapidly. Và trên biểu đồ này thì chúng ta sẽ nhìn thấy rằng là cái IgG trong sữa non trong vòng 48 giờ sau khi bò mẹ sinh thì cái lượng IgG nó sẽ giảm như thế nào? So if we want a high bioactive level colostrum, we collect it in this period here. Vì thế cho nên là làm thế nào để đảm bảo được cái lượng IgG thu được nhiều nhất thì chúng ta sẽ thu hoạch trong những cái khoảng giờ đầu sau khi mà bò mẹ sinh. Now these are the major bioactives in colostrum, and I'll talk you through some of these. Và đây thì là một số những thành phần hoạt tính sinh học sẽ có ở trong sữa non và tôi sẽ đi vào một số những thành phần này để giải thích cho quý vị hiểu. Most importantly are the immunoglobulins, such as IgG, which are antibodies. Và quan trọng nhất chính là immunoglobulin hay là IgG mà chúng ta còn gọi là kháng thể. Antibodies are produced by the cow's immune system every time the cow comes into contact with a pathogen or a germ, a bacteria or a virus. Và cái kháng thể này thì sẽ được sản xuất ở trong cái hệ miễn dịch của con bò mỗi khi mà con bò cần phải tiếp xúc với những cái vi khuẩn hay những cái virus từ bên ngoài. These antibodies go into the colostrum and they then protect the calf from these germs. Và những kháng thể ở trong sữa non thì sẽ giúp bảo vệ con bê con để tránh khỏi các vi khuẩn, các cái tác nhân có hại. But it's not just for the calf. They work for humans, and when we consume colostrum, we also get protection from those germs. Nhưng mà sữa non của bò mẹ thì không chỉ có tác dụng bảo vệ cho bê con mà nó cũng sẽ có tác dụng tương tự cho sức khỏe của con người, và khi chúng ta sử dụng thì chúng ta cũng sẽ có những cái hiệu quả bảo vệ tương tự như vậy. Also in colostrum are all of these different growth factors. There's IGF-1 and 2, transforming growth factor, epidermal growth factor, and platelet-derived growth factors. Lots of growth factors. Và ngoài những yếu tố tăng trưởng này thì trong sữa non sẽ còn có những cái yếu tố tăng trưởng IGF-1, IGF-2, yếu tố chuyển hóa, những yếu tố về biểu bì, về nguyên bào sợi hay là những yếu tố mà tăng trưởng có nguồn gốc từ tiểu cầu. Now there are also a range of enzymes in colostrum, and some of them are listed here. Và trong sữa non thì cũng sẽ có hàng loạt các loại enzyme mà tôi đang liệt kê ở trên màn hình. Lactoperoxidase is an antibacterial enzyme. Và lactoperoxidase là một cái loại kháng khuẩn, có tác dụng kháng khuẩn. Lactoferrin. Has anyone heard of lactoferrin? Có anh chị nào đã từng nghe về lactoferrin chưa ạ? Yes, good. Lactoferrin is a supplement on its own, yet it is part of what you consume in colostrum. Và lactoferrin thì là thực chất là một cái chất bổ sung dinh dưỡng, bản thân của nó là như vậy, và nó chính là một phần những gì mà đang có ở trong sữa non. In fact, there's 20 times more lactoferrin in colostrum than there is in milk. Và thực tế là trong sữa non thì lượng lactoferrin nó sẽ gấp 20 lần so với sữa thông thường. Lactoferrin is important for iron absorption and immunity. Và lactoferrin này thì vô cùng quan trọng cho việc là cơ thể có thể hấp thụ được chất sắt cũng như là giúp thúc đẩy cho hệ miễn dịch. And transferrin, this other protein in milk, is also an important for iron binding and transport. Và transferrin thì cũng là một trong những cái chất protein rất là quan trọng mà nó sẽ giúp cho kết nối cũng như là vận chuyển chất sắt ở trong cơ thể. Lysozyme, it destroys bacteria and viruses on contact. Và cái lysozyme thì nó sẽ giúp tiêu diệt cũng như là phá hủy các virus vi khuẩn khi mà nó tiếp xúc với các virus vi khuẩn này. Xanthine oxidase
it releases hydrogen peroxide, which kills bacteria. Và một loại nữa là xanthin oxidase thì nó sẽ giúp giải phóng ra các hydrogen peroxide và giúp tiêu diệt vi khuẩn trong cơ thể. Colostrum also has protease inhibitors, which prevent the digestion of colostrum in the gut. Và cái chất kháng protein thì ở trong sữa non thì nó sẽ giúp cản trở và ngăn chặn quá trình mà tiêu hủy và tiêu hóa sữa non ở trong đường ruột. And finally, lactalbumin, which raises brain serotonin levels in the brain and improves mood, and so on, and we feel good when we take colostrum. Và cuối cùng thì lactalbumin chính là một cái chất mà nó sẽ giúp làm tăng serotonin trong não, giúp cải thiện tâm trạng. Vì thế cho nên là khi mà chúng ta sữa non chúng ta sẽ cảm thấy tâm trạng thoải mái hơn. Colostrum also contains cytokines, immune-regulating chemicals, which are messengers that help cell-to-cell communication. Và trong sữa non thì nó sẽ có một thành phần gọi là cytokine thì nó sẽ giúp điều chỉnh, điều hòa các cái hoạt động miễn dịch và nó là điều chỉnh các thông điệp về hóa học, giúp cho tế bào đến tế bào có thể kết nối và giao tiếp với nhau tốt hơn. Cytokines boost T-cell activity and antibody production. Và cái chất này thì nó sẽ giúp thúc đẩy các hoạt động của tế bào T cũng như là thúc đẩy quá trình sản xuất kháng thể trong cơ thể. Leukocytes, which stimulate the production of interferon, which slows viral reproduction. Và leukocyte thì lại là một chất mà nó giúp thúc đẩy quá trình hoạt động của các interferon và cũng như là làm chậm quá trình tái sản xuất của virus ở trong cơ thể mình. Lymphokines, which are antiviral chemicals. Lymphokine thì là các hóa chất hợp chất mà nó sẽ giúp kháng virus. And interleukins, which regulate the immune response. Và cuối cùng là interleukin thì là chất mà nó sẽ giúp điều hòa các phản ứng miễn dịch của cơ thể. I'm sure you'll agree that that's wow, there's a lot in colostrum, right? Vì thế nên chúng ta hãy cho một tràng pháo thật là lớn vào wow, bởi vì là chúng ta được tuyệt vời có trong sữa non ạ. But wait, there's more. Nhưng mà chưa phải là hết, còn rất nhiều. Colostrum also has a full complement of all of these vitamins and minerals. Và sữa non thì còn là một tổng hợp rất là đầy đủ của những loại vitamin và khoáng chất ở đây. Very powerful. Rất là quyền lực ạ. So in summary, colostrum is the most powerful, complete, natural, and bioactive food we will ever eat. Vì thế cho nên có thể nói rằng là sữa non là một trong những loại thức ăn có quyền lực, hoàn thiện, tự nhiên và có hoạt tính sinh học tốt nhất chúng ta có thể được ăn. Now, don't just take my word for this. I'm going to go through now some of the health benefits and the published scientific papers that prove this. Và tất cả những điều mà tôi chia sẻ trên đây thì sẽ có những cái tài liệu và bằng chứng nghiên cứu khoa học để chứng minh cho những điều này. There's actually scientific and clinical evidence for these benefits in these areas. Và đương nhiên là cũng sẽ có những bằng chứng cũng như là thử nghiệm khoa học để chứng minh cho những kiến thức mà tôi vừa chia sẻ với các anh chị. Influenza prevention. Influenza prevention. Và đầu tiên đấy là cái khả năng mà có thể ngăn ngừa về cảm cúm. Reduced incidence of upper respiratory tract infections. Hay là nó là sẽ làm giảm cái việc mà có nguy cơ để nhiễm các cái bệnh về đường hô hấp trên. That's colds and flus. Ví dụ như là cảm lạnh hay là cảm cúm chẳng hạn. Treatment and prevention of diarrhea. Hay là nó cũng sẽ có tác dụng là giúp ngăn ngừa cái nguy cơ bị bệnh cảnh. Colitis. Viêm đại tràng. And also protection of the gastrointestinal lining, which helps heal the gut. Và một cái tác dụng nữa là nó sẽ giúp bảo vệ cái niêm mạc trong đường ruột, vì thế sẽ giúp ruột của chúng ta nó sẽ lặn hơn. Now, I often get asked about the bioavailability of colostrum. Và một trong những cái câu hỏi mà tôi thường được hỏi đấy là hoạt tính sinh học của sữa non như thế nào? Does it survive the stomach acid, or does it get chopped up and digested in the stomach? Vậy thì liệu sữa non có thể đi qua được axit ở trong dạ dày hay không? Hay là nó sẽ bị phân hủy và sẽ bị tiêu hóa hoàn toàn?
Well, there was one study on this by scientists Kelly and Roos who measured the immunoglobulin passage through the gut all the way through into the feces. Và có một cái nghiên cứu khoa học của hai nhà khoa học tên là Kelly và Roos, là những người mà đã đo lường cái hàm lượng immunoglobulins đi qua đường ruột của chúng ta và sẽ được thải trong phân như thế nào. And what they proved was that the antibodies do survive the entire length of the gastrointestinal tract. Và nghiên cứu khoa học này thì nó thể hiện rằng là các cái kháng thể này có thể được tồn tại suốt cái chiều dài của đường ruột. And part of the reason for that is that it contains those protease inhibitors to prevent digestion. Và cái nguyên nhân đấy là bởi vì trong kháng thể nó sẽ có cái chất kháng protease, đấy chính là chất mà sẽ giúp cản trở việc tiêu hóa sữa non ở trong đường ruột. But we've actually improved on that further with biolactol, which I'll talk about more shortly. Và chúng ta sẽ được hiểu hơn về điều này khi mà chúng ta nói thêm về công nghệ biolactol, là công nghệ mà tôi sẽ chia sẻ phần sau đây. So the answer is yes, colostrum does survive digestion and is bioavailable. Và vì thế trên câu trả lời rằng là colostrum hoàn toàn có thể tồn tại trong quá trình tiêu hóa của đường ruột và nó có hoạt tính sinh học tốt. I have a database of over 800 scientific publications on colostrum. Tôi có một cái nguồn dữ liệu của hơn 800 các nghiên cứu khoa học đã được xuất bản về sữa non. We don't have time to go through all of them today, but here is a small snapshot of a few of the interesting scientific publications. Và tôi thì không có đủ thời gian để chia sẻ tất cả điều đó cho anh chị, nhưng chúng ta sẽ đi qua một số những cái nghiên cứu khoa học mà thú vị nhất. This first study in 2007 in Italy found that colostrum was 3 times more effective than the flu vaccine. Và đây là một trong những nghiên cứu ở nước Ý vào năm 2007, thì cái nghiên cứu này thì đã thể hiện rằng là sữa non thì sẽ có hiệu quả hơn 3 lần so với các loại vaccine phòng chống cúm. In this study, they had 4 groups: a control group who received nothing, a vaccine group who took the vaccine, a colostrum group, and a colostrum plus vaccine group. Và trong nghiên cứu này thì người ta đã tiến hành ở trên 4 nhóm. Nhóm thứ nhất là nhóm đối chứng, là những nhóm người mà không sử dụng gì cả. Nhóm thứ hai là nhóm sẽ dùng vaccine. Nhóm thứ ba là nhóm chỉ dùng sữa non, và nhóm thứ tư là nhóm sẽ dùng kết hợp cả sữa non lẫn vaccine. They took these for 3 months, and the group that had only colostrum had the lowest number of flus over those 3 months. Và nghiên cứu này thì sẽ được tiến hành trong 3 tháng, và kết quả của nghiên cứu cho thấy thì nhóm mà chỉ sử dụng duy nhất là sữa non thì sẽ có cái tần suất là nhiễm cúm thấp nhất trong suốt 3 tháng đó. And this was only with 400 milligrams of colostrum, quite a low dose. Và đấy là dựa trên một cái liều sử dụng sữa non rất là ít, chỉ khoảng 400 mg. This next study was in 605 children in India who had upper recurring respiratory tract infections. Và một trong những nghiên cứu khác thì được tiến hành ở trên 605 trẻ em tại Ấn Độ. Đây là những bạn mà thường xuyên là bị tái phát về nhiễm trùng đường hô hấp trên. After 3 months on colostrum, the infections dropped by 91.3%. Và sau 3 tháng thử nghiệm sử dụng sữa non thì cái tỷ lệ mà bị nhiễm và tái phát giảm xuống 91,2%. Very common. This is very important because the main treatment for infections had been antibiotics. Và cái điều này rất là quan trọng, bởi vì là cái giải pháp mà chủ yếu để sử dụng trong cái quá trình này, đấy chính là giải pháp mà dùng các kháng thể để giúp tăng sức đề kháng của cơ thể. And as we heard from Mr. Keong from the Ministry of Health, he talked about antibiotic resistance being a big problem. Và chúng ta vừa mới nghe Cường chia sẻ lúc nãy là việc kháng sinh đang trở thành một cái vấn đề rất là nghiêm trọng. So, having colostrum as an alternative is very, very important. Vì thế cho nên có thể sử dụng sữa non là một cái giải pháp thay thế là cho việc sử dụng kháng sinh thì là vô cùng quan trọng, tuyệt vời. Now we don't like to talk about this one, but
Diarrhea is a major cause of death in children under 5 years of age. Và một trong những căn bệnh mà đang là nguyên nhân chính gây ra tỷ lệ tử vong ở trẻ em dưới 5 tuổi thì chính là tiêu chảy. And colostrum has been found to reduce diarrhea by 86.6%. Và sữa non thì đã cho thấy rằng là đang giúp giảm cái tỷ lệ trẻ em bị mắc bệnh tiêu chảy xuống 86,6%. Colostrum has long been known to benefit the gut. Và đã từ lâu thì con người ta đều biết rằng là sữa non thì rất là có hiệu quả và lợi ích cho đường ruột. Previous studies have shown that colostrum heals leaky gut syndrome. Và những nghiên cứu khoa học trước đây thì chứng minh rằng là sữa non sẽ có tác dụng là giúp làm giảm các triệu chứng là rò rỉ đường ruột. So leaky gut syndrome is a condition where the gut lining gets holes in it from various challenges, such as anti-inflammatory drugs, chemicals and toxins in the food, and allergens. Và cái rò rỉ đường ruột này nó là một cái tình trạng khi mà niêm mạc ruột chúng ta sẽ có các cái lỗ hổng do các cái nguyên nhân như là sử dụng các thuốc kháng sinh, các hóa chất, các chất có hại ở trong thức ăn hay là tiếp xúc với các chất gây dị ứng. But remember, all those growth factors that I talked about in colostrum, they help to heal these holes and reduce the symptoms of leaky gut. Và cái bí mật ở đằng sau đấy chính là các yếu tố tăng trưởng mà tôi vừa chia sẻ ở trong sữa non thì sẽ giúp làm liền các cái lỗ hổng này và sẽ giúp làm giảm các triệu chứng của việc rò rỉ đường ruột. This particular scientific study was on ulcerative colitis, which is inflammation of the colon. Là một nghiên cứu khoa học về các cái triệu chứng viêm dạ dày đại tràng hay là những cái sự viêm nhiễm mà có ở trong đại tràng của chúng ta. And it showed that colostrum improved 62.5% of the subjects. Và cái sự ở các cái đối tượng mà được sử dụng sữa non được ghi nhận là 62,5%. And these studies I mentioned before on leaky gut or intestinal permeability. Và đây thì là những nghiên cứu mà tôi vừa mới chia sẻ với anh chị, đấy là về cái tính ruột hay là cái tính thấm ở đường ruột của chúng ta như thế nào. Inside the gut are finger-like projections called villi. Và trong đường của chúng ta thì sẽ có những cái phần mà nhô lên giống như là ngón tay, ta gọi là nhung ao, làm tăng cái diện tích hấp thụ của đường ruột. Now, in the study, the doctors took endoscope pictures of these before and after administering an anti-inflammatory drug called indomethacin. Và các nhà nghiên cứu thì đã tiến hành chụp và nội soi trước và sau khi người ta được sử dụng những cái sản phẩm thuốc mà có tác dụng kháng viêm và được gọi là indomethacin. And after taking indomethacin, the villi were all shortened and broken and crooked. Và sau khi mà sử dụng thuốc này thì sẽ nhận thấy rằng là các nhung cao hay là các cái ngón tay đó nó sẽ bị ngắn lại hoặc là bị vỡ. But after taking colostrum, the villi grew back and were restored to full health and function again. Quite amazing. Và sau khi mà được sử dụng sữa non thì các nhung mao này thì sẽ được hỗ trợ dinh dưỡng để có thể tăng trưởng trở lại và có thể hoạt động một cách khỏe mạnh trở lại. Now, I'd like to explain a few of the quality considerations of colostrum, because quality is really important. Và bây giờ thì tôi muốn giải thích ra một số những cái tiêu chuẩn về chất lượng ở trong sữa non, bởi vì là chất lượng là một trong những yếu tố rất quan trọng khi chúng ta lựa chọn sản phẩm. So these are the quality factors that you should hopefully get in a really good colostrum product. Vì vậy cho nên là để mà lựa chọn một sản phẩm có thành phần sữa non tốt thì chúng ta sẽ phải lưu ý đến các tiêu chí sau đây. So firstly, a very high level of IgG, because IgG is one of the main features, at least 20%. Và đầu tiên thì sản phẩm đấy nó sẽ phải có một cái hàm lượng IgG cao, và đây là một trong những yếu tố quan trọng đầu tiên khiến cho người ta sử dụng sữa non, và hàm lượng này thì tối thiểu phải lên là 20%. It should also contain other immunoglobulins like IgA and IgM. Và đồng thời thì nó cũng sẽ nên có các cái thành phần kháng thể khác như là IgA và IgM. Another recently discovered factor are PRPs, proline-rich polypeptides, PRPs. Và
Đồng thời thì trong đó cũng sẽ nên cần phải có cái thành phần gọi là PAP hay là những cái polypeptide mà có dầu proline. The colostrum should be sourced from healthy cows, verified by export certification. And this is the benefit of New Zealand supply, as I mentioned before. Và thêm một điểm nữa đấy là sữa non này thì nên được lấy nguồn từ những con bò khỏe mạnh, có được những chứng nhận về mặt xuất khẩu. Và đây chính là một những cái điểm trong những cái điểm lợi ích của các sản phẩm có nguồn gốc từ New Zealand mà tôi vừa chia sẻ lúc đầu. And you should receive a certificate of analysis for each batch of product. Và nhà sản xuất thì sẽ cần phải cung cấp được cái chứng nhận phân tích cho mỗi lô sản phẩm họ sản xuất ra thị trường. It should be free from hormones, pesticides and herbicides. Sản phẩm sẽ không được phép chứa hormone, thuốc trừ sâu, thuốc diệt cỏ. And I'm pleased to say that the colostrum in Coloss IG Gold satisfies all 6 of those criteria. Và tôi tự hào để nói rằng là sữa non ở trong Coloss IG Gold thì thỏa mãn 6 tiêu chuẩn này ạ. So this is a little busy slide, but it's just to briefly touch on the future development pathways for colostrum. Và trong phần tiếp theo này thì Lưu cũng sẽ rất là ngắn gọn để chia sẻ với anh chị là cái hành trình, cái con đường phát triển tương lai của các sản phẩm có thành phần sữa non sẽ như thế nào. So there are a range of applications that we are working on that could result in exciting products for you. Và chúng tôi đang tiến hành rất là nhiều hoạt động cũng như rất là nhiều việc nghiên cứu để làm sao có thể tạo ra những sản phẩm rất là thú vị tiếp theo đây dành cho anh chị. This slide just highlights that there are multiple categories. There are oral hygiene, nutritional supplements, drugs and cosmetics. Và ngoài ra thì sẽ có rất là nhiều những cái lĩnh vực rất là hấp dẫn khác, ví dụ như là các sản phẩm thuốc vệ sinh đường miệng, các sản phẩm thực phẩm bổ sung, thuốc cũng như là các sản phẩm mỹ phẩm. They each have different investment requirements and different time frames for development. Và đương nhiên thì là mỗi một cái lĩnh vực và thị trường khác nhau thì sẽ cần những cái sự đầu tư để phát triển nghiên cứu cũng như là một cái khung thời gian khác nhau để có thể tạo ra sản phẩm cuối cùng. But we have a big team of scientists that are hopefully able to bring you some amazing new supplements much sooner than these typical times. Và rất là may mắn là chúng tôi có một đội ngũ các nhà khoa học đang hàng ngày làm việc để có thể mang đến những cái sản phẩm tuyệt vời cho anh chị có thể là sớm hơn so với những khung thời gian này. So, in fact, because of my extensive formulation and manufacturing experience, we already have some concepts that we're working on, and so stay tuned for some more innovation updates in the near future. Và chúng tôi thì đang trong quá trình nghiên cứu phát triển và thậm chí là có những sản phẩm đã đang trong quá trình thử nghiệm rồi, cho nên là chúng ta hãy cùng nhau háo hức để chờ đón những điều tuyệt vời nhất chất lượng sẽ ra mắt tại thị trường ạ. One of the most exciting applications in this area is the area of epigenetics. Và đây là một trong những cái ứng dụng rất là thú vị ở trong cái lĩnh vực nghiên cứu về gen. That's why I'm wearing my DNA tie. Và cái cà vạt của tôi đó chính là một cái hình vẽ của gen, không phải của gen. We know that colostrum has bioactive components in it that act as genetic switches. Và chúng ta biết rằng là trong sữa non thì có rất là nhiều những cái thành phần hoạt tính sinh học trong đó nó có thể liên quan đến gen của con người. That means they can turn off or on genes in your DNA. Và điều đấy có nghĩa rằng là nó có thể kích hoạt tác động bật những cái gen ở trong bộ DNA của anh chị. And this has some really exciting potential for overcoming many degenerative diseases. Và cái việc mà nghiên cứu về gen này thì nó sẽ tạo ra một cái tiềm năng rất là lớn cho con người của chúng ta để có thể vượt qua những cái căn bệnh mà gọi là về suy thoái lão hóa của cơ thể. Another very interesting area of research is in the area of stem cell science. Và vì thế cho nên là một trong những cái lĩnh vực mà tôi thấy rất là thú vị khi nghiên cứu đấy chính là lĩnh vực về khoa học tế bào gốc. In 2008, stem cells were discovered in breast milk. Và năm 2008 thì các tế bào gốc được phát hiện ra là có trong sữa mẹ. Stem cells are the original cells that all the cell types in our body come from. Tế bào gốc chính là cái tế bào nguyên bản trong cơ thể của chúng ta mà tất cả các tế bào khác trong cơ thể đều xuất phát từ đây.
They are what's called undifferentiated cells. Và những cái tế bào này sẽ được gọi là tế bào không khác biệt hóa. And we all have a supply of these in our bone marrow and in our fat tissue, and they get released and circulate in the body to repair damaged tissues. Và chúng ta sẽ có cái nguồn cung cấp tế bào gốc này sẽ nằm ở trong tủy xương, các mô chất béo, và nó sẽ được giải phóng và sẽ được vận chuyển đi khắp cơ thể để có thể giúp sửa chữa các tế bào mà đang bị hỏng hóc. So, if you have an injury anywhere in your body, could be your muscles, your joints, could be your kidneys, your lung, your heart, anywhere in your body, any organ, the stem cells will go there. Thế cho nên là nếu như anh chị có một cái tổn thương nào đấy ở trong cơ thể, ví dụ như là ở cơ, ở xương, ở khớp, ở thận, ở trái tim hay là bất kỳ một cái cơ quan nào, thì các tế bào gốc sẽ được cử đến đây. And when they reach the site of injury, chemical messengers will tell them to differentiate and turn into that type of cell. Và khi mà tế bào gốc đến các cái khu vực mà đang bị tổn thương đó thì nó sẽ được phân hóa và sẽ chuyển thành các cái loại tế bào mà đang bị tổn thương. And that's how the body repairs itself, and colostrum helps to stimulate this healing process. Đấy chính là cái cách mà cơ thể của chúng ta sẽ tự sửa chữa, cũng như là sữa non sẽ giúp thúc đẩy quá trình tự sửa chữa này của cơ thể. So, in conclusion, I would like to just share this quote from the scientist Dr. Urakapa, who said,